đồng bào ta ở trong nước cũng như ở nước ngoài. Mỗi người chúng ta hãy nêu cao tinh thần dân tộc, lòng yêu nước thương nòi, truyền thống nhân nghĩa khoan dung, không phân biệt quá khứ, vượt lên trên những khác biệt, cùng nhau chân thành hòa hợp dân tộc. Em may mắn sinh ra trong cái thời kỳ này và em cảm thấy tự hào và vui khi đất nước mình tươi đẹp và phát triển như thế này.